Mến chào quý vị khán thính giả. Thuyên rất vui được gặp lại quý vị trên kênh của Yên. Trong video hôm nay, Thuyên xin mời quý vị cùng đến với một truyện ngắn mang tên Mẹ ơi của nhà văn Ngân Hằng. Truyện được phát trên kênh Cánh Đồng Radio. Tiếng gà gáy vang lên, bầu trời vẫn một màu đen kịch. Hàng cao trước sân rì rào trong gió, những lá cao vững chãi vươn thẳng, thân cây nhẵn nhụi như da trẻ sơ sinh. Gió thổi mãi miết trêu đùa rồi ùa vào căn nhà tranh cũ kỹ. Ánh sáng le lói từ căn nhà hắt ra thành từng tia nhỏ qua những lỗ thủng trên vách. Người con gái lăn qua lăn lại trên giường. Cô cố tru mình vào giấc ngủ mà không được. Đôi mắt tròn đen thao thức nhìn chăm chú lên đỉnh màn, lắng nghe tiếng thạch sùng lần mò kiếm mồi, miệng lẩm nhẩm đếm số. Con số đã đến hàng trăm mà cô vẫn chưa chợp được mắt. Con không ngủ hả Mai? Vâng ạ, chắc tại con uống nhiều cà phê quá. Mấy chất kích thích không có lợi cho sức khỏe đâu. Con gái lớn rồi phải tự chăm lo cho mình chứ. Mai không nói gì, nhích gần lại mẹ hơn như đi tìm hơi ấm lâu ngày cô bỏ quên. Cái vị mặn nồng của đồng ruộng và bùn đất, cái mùi tram tráp của nắng hè chói gắt, sự tảo tần và những thứ Mai không thể gọi thành tên. Xoay lưng lại, lờ mờ trong bóng tối, Mai ôm chặt lấy tấm lưng còm cõi của mẹ. Đôi bàn tay búp măng không vương mùi bùn đất, cứ khẽ siết chặt. Hình như chỉ phút này cô mới tìm lại được tất cả tình cảm của đứa con xa nhà. Tiếng mẹ vẫn đều đặn, hơi thở nhẹ nhàng. Sao thế con, nhớ thằng Tuấn à? Không ạ, con chỉ nhớ mỗi mẹ thôi. Ngốc à, nhanh lên rồi đi lấy chồng cho tôi nhờ. Thôi cố ngủ một chút đi con, mai còn phải dậy sớm nữa đấy. Mẹ hát ru con như ngày xưa được không ạ? Bà mẹ khẽ cười, đôi mắt ánh lên giữa đêm một niềm hạnh phúc và yêu thương. Đứa con gái dụi đầu vào lòng bà nũng nịu lắng nghe từng lời ru giữa sự mơ màng. À ơi, gió mùa thu mẹ ru con ngủ. Tiếng ru sao mà ngọt đến vậy? Cô thấy trước mắt mình cánh đồng hiện ra giống như một bức tranh kỳ diệu. Những đứa trẻ vắt vẻo trên lưng trâu trong cái tráng chiều. Làng cô thật đẹp. Ngày mai cô phải dời vòng tay mẹ, dời làng quê để trở lại nơi ồn ào náo nhiệt của phố phường. Rồi cô sẽ lại bù đầu vào những mớ kiến thức hỗn độn, tính toán cuộc sống hôm nay, lo cho ngày mai. Không có sự yên bình và phẳng lặng như thế này nữa. Cô đi, để lại người mẹ ngày lại ngày lặng lẽ với căn nhà trọng thênh thang trơ trọi. Mẹ à, dạo này bác Thắng còn hay đến thăm mẹ nữa không? Mấy lần con cùng bạn gặp bác ấy từ trong nhà hàng đi ra. Không biết sao bác ấy nhiều tiền thế. Kẻ ăn không hết, người lần không ra. Cô chép miệng thở dài. Con không có thiện cảm với bác Thắng đúng không? Con đừng có ác cảm quá như vậy. Giàu đâu phải là cái tội hả con? Tiếng mẹ trào trào. Mai kê cao đầu lên, cố nhìn vào mắt mẹ, nhưng mái tóc đã điểm bạc gần hết của bà phủ kín cả gương mặt. Con chỉ không thích cái cách quan tâm của bác ấy đối với mẹ mà thôi. Mình nghèo mẹ à. Lời nói của con gái như lát dao cứa vào tâm can người mẹ. Bà thấy tim mình nhói đau. Giữa hai mẹ con lại tồn tại một khoảng cách không lê thê. Ngoài kia những tia nắng đầu tiên đã lóe sáng, bầu trời bằng bạc đang giãn ra cho một ngày mới bắt đầu. Mai thương mẹ vô cùng, nhưng trong lòng cô tính ích kỷ cũng quá lớn. Cô níu bước chân mẹ từ tuổi thanh xuân chưa tàn đến khi tuổi già đang ập đến. Có đôi khi Mai muốn để mẹ đi tìm hạnh phúc riêng, nhưng cô không đủ dũng cảm gọi bất kỳ người đàn ông nào là cha. Đối với cô, mẹ vừa là người mẹ dịu dàng, vừa là người cha mẫu mực nghiêm khắc.
Từ ngày người đàn ông tên Thắng xuất hiện trong gian nhà đơn sơ của mẹ con cô, Mai thấy khó chịu. Mai biết đã có thời gian hai người cùng chung một chiến trường, cùng vào sinh ra tử. Nhưng đó đã là quá khứ. Hiện tại, sự hiện diện của ông Thắng làm mẹ Mai thay đổi, khiến lòng Mai dấy lên bao nỗi nghi ngờ. Cô luôn tự hỏi, một người đàn ông thành đạt và sang trọng như vậy, tại sao phải khép mình về thăm người đàn bà vừa quá chồng, vừa già nua quê mùa? Với tiếng tăm và địa vị của ông, thì sẽ có vô số các cô gái trẻ đẹp, hiện đại, mơ ước. Tại sao nhất nhất phải là mẹ cô? Câu hỏi đó đã hàng trăm lần Mai tự vấn và cố hiểu ở mẹ. Nhưng mỗi khi cô gợi ý đến chuyện này, ánh mắt mẹ lại trở nên tối mịt, u buồn, khiến lòng cô bồn chồn nôn nao. Cô chợt thấy mình có lỗi. Chiều thứ Bảy, Mai ngồi thu dọn lại đống sách vở rồi nhìn đồng hồ. Mấy người bạn cùng phòng giết thời gian bằng những lá bài vô bổ, đặt tương lai lẫn tình duyên vào đó như một tín đồ ngoan đạo. Vậy là khóa học cao học trong 3 năm tưởng dài vô tận, mới đó mà đã trôi đi nhanh chóng. Chỉ nay mai nữa thôi, Mai được về với mẹ. Mai sẽ ngày ngày được gần mẹ, mỗi tối lại được trút đầu vào lòng mẹ, cuộn tròn hít hà cái vị nồng nồng lam lũ mẹ gánh chịu. Nghĩ vậy, lòng Mai thấy vui và rộn ràng rất nhiều. Mai ơi, hoàng tử của mày đến kìa. Em thay mặt cả phòng, nhiệt liệt chào mừng anh Tuấn đến chơi. Anh có quà cho bọn em như mọi khi chứ ạ? Chàng thanh niên có đôi mắt sáng, gương mặt vuông vức đàn ông, bật cười để lộ hàm răng trắng đều đặn. Nụ cười của anh càng làm sáng thêm căn phòng vốn náo nhiệt này. Quà thì sẵn sàng thôi. Nào, xin mời các bạn. Tuấn pha trò, cười tinh nghịch, nheo nheo mắt nhìn Mai. Mai thấy lòng thanh thản và ấm áp. Lúc nào bên cạnh Tuấn, cô cũng luôn có cảm giác nhỏ bé, cần được anh che chở. Em ăn cơm chưa? Em chờ anh đến đưa đi ăn mà. Tuấn véo mũi Mai rồi lắc đầu, giọng anh trầm ấm. Hôm nay anh sẽ làm theo mọi ý thích của em, được chưa? Nhưng nhớ phải chăm học đấy. Mai thầm cảm ơn ông trời đã trung trụi cho cô gặp được anh. Mai không biết cuộc sống xô bồ nơi phố thị này sẽ như thế nào nếu như không có anh bên cạnh. Có lúc Mai thấy anh như một người anh trai đầy tin cậy, có lúc gần gũi thân thiết như một người bạn, và có lúc đầy yêu thương nồng ấm. Mai thích nhất mỗi buổi chiều được sánh bước bên anh, thong dong trên những con đường trải đầy hoa điệp. Cùng nhau trải qua cái rét hiu hiu lay lắc của mùa thu, cái rung rẩy của mùa đông giá lạnh, cái mát mẻ tươi sáng và tràn đầy sức sống của mùa xuân, và cả cái rực nóng của mùa hè. Tất cả đều ấm áp trong cô và anh. Tình yêu đến với cô đơn giản như vậy. Nghĩ gì thế em? Ở nhà mẹ sao rồi? Cô giật mình thoát khỏi dòng hồi tưởng, nhìn anh ngần ngại. Mẹ vẫn ổn cả, nhưng dạo này bác Thắng hay đến làm em thấy lo. Hình như giữa mẹ và bác ấy có một mối quan hệ ngoài tình bạn bè anh à. Mẹ cũng cần có hạnh phúc mà em. Chúng ta đâu có thể ở mãi bên mẹ được. Em không muốn mẹ vui hay sao? Cô không nói gì, khẽ hướng tầm mắt ra lòng hồ. Mặt hồ phẳng lặng, hàng liễu vẫn buông vạt tóc tha thướt nhung như đang run run hờ hững. Cô hít thở bầu không khí trong lành của mùa hè, hít thở cái dịu dịu của hương hoa đưa đẩy, suy nghĩ về những điều anh nói. Ông Thắng đã bước vào cái tuổi 50, thân hình bệ vệ, lúc nào cũng lịch sự trong bộ cơm lê thắt cà vạt nghiêm chỉnh. Mỗi lần đi qua biệt thự khang trang của ông, cô và bạn bè không kìm được lời xích xoa trầm trồ khen ngợi. Nhưng hãy nhớ lại ánh mắt ông nhìn cô, cái nhìn gai gai, vừa như hối lỗi vừa như tội nghiệp. Nhất là khi thấy ông gần gũi với mẹ quá mức, lòng Mai lại dậy sóng không yên. Ông tìm cách lấy lòng Mai hết lần này đến lần khác, mời cô đến thăm nhà hay đánh tiếng giúp đỡ trong học tập.
Nhưng cô từ chối thẳng thừng trước nỗi buồn của ông và nỗi thất vọng của mẹ. Cô không lý giải được cảm xúc của mình khi giáp mặt ông, để rồi đêm về nằm cạnh mẹ, cô chỉ lại nghe những tiếng thở dài não ruột. Cuộc đời mẹ đã chịu biết bao cay đắng, tủi nhục, thiệt thòi vì con. Mai không muốn mẹ phải khổ thêm nữa, nhất là khi mẹ đã bước vào cái tuổi cần được an nhàn và thảnh thơi. Mẹ ốm, cái tin đó đến với Mai trong ngày bảo vệ luận án. Chân tay cô rụng rời, chỉ muốn lao ngay về với mẹ. Khó khăn lắm, Mai mới trả lời hết được các câu hỏi trong làn nước mắt cứ chực trào ra. Căn nhà vẫn heo hút và trơ trọi. Những lá cao già ngã sang màu vàng lò xò mặt đất. Chúng đang dần tách mình khỏi cây, để rồi cho những hoa cao còn cuộn chặt trong làn áo mỏng mơn mởn hé nở. Rồi đây, từ những bông hoa trắng li ti ấy sẽ kết thành những trái cao tròn mẩy chắc nịch. Mẹ vẫn thường đùa với Mai rằng lứa cao này mẹ sẽ để dành cho con gái mẹ đi lấy chồng. Mai đẩy cửa bước vào. Mẹ nằm trên chiếc giường ợp ẹp, mái tóc trải dài phủ đầy mặt chiếu. Mái tóc đã bao lần cô hít hà cái mùi hăng hắc của bồ kết. Hơi thở mẹ mệt mỏi, đôi mắt nhắm nghiền. Cả thân hình mẹ co lại như đứa trẻ nằm im trong chiếc chăn dù mang về từ chiến trường. Mẹ làm sao thế này? Mai khẽ lay đôi dây gầy gò của mẹ. Nước mắt cô rơi lã chả trên má, trên môi. Bà cố mở đôi mắt nhìn đứa con gái, nụ cười gượng gạo heo úa. Con về rồi hả? Thi có tốt không con? Mẹ ốm từ khi nào, sao không cho con hay? Mẹ chỉ mệt sơ sơ thôi, không sao con à. Mai gục xuống trước cái nhìn trìu mến và bao dung của mẹ. Nhà không có bóng người đàn ông, chỉ có bóng mẹ, mỗi đêm cứ hằn sâu vào trong vách, loan trọng. Bao lần Mai muốn hỏi mẹ về cha, nhưng ánh mắt mẹ buồn quá, mênh mông quá. Nó giống như mặt biển chứa đầy giông tố, để rồi nhấn chìm mọi ý định của Mai. Ngày lại ngày, Mai lặng lẽ giấu kín niềm ước ao một lần được nhìn mặt cha, được gọi một tiếng cha trọn vẹn vào tận đáy lòng. Cô sợ nỗi buồn đến vô vọng của mẹ. Thì thoảng cô bắt gặp mẹ ngồi lần mò bên chiếc hộp gỗ, ngắm nghía cuốn sổ bìa đen. Những bao thư đã nhào nát và âm thầm khóc. Mai tự hỏi mẹ đang trôi vào dòng ký ức nào trong cuộc đời của mẹ. Bệnh của mẹ ngày một nặng hơn. Mẹ bỏ ăn bỏ ngủ trước sự héo mòn và bất lực của Mai. Những ngày này ông Thắng lui tới nhiều hơn. Cứ sáng từ thành phố về, chiều lại vội vã ra đi. Mai không còn thấy khó chịu vì sự hiện diện của ông nữa. Ông đưa mẹ đi hết bệnh viện này đến bệnh viện khác, tìm thuốc tìm thầy để chữa trị. Người ông cũng rộc rạc đi, vẻ mặt lúc nào cũng tư lự và trầm ngâm. Ông cẩn mẫn nâng cho mẹ giấc ngủ, đút cho mẹ thìa cháo, mà không nề hà bộ đồ sang trọng mình đang mặc. Mai chỉ còn biết đờ đẫn nắm lấy đôi bàn tay quắt queo của mẹ khóc ròng. Thời gian chậm chậm trôi đi, sự tuyệt vọng của Mai và ông Thắng cứ dần lớn lên. Hàng xóm thay nhau đến thăm, ai cũng chép miệng thương cho người đàn bà suốt đời cô độc âm thầm. Rồi cái ngày sợ hãi nhất đối với Mai cũng đến. Trời hôm đó đen kịch, mây giăng giăng một sự u ám. Gió ì ào thổi tung những gốc cây và đất đá. Hàng cao trung bần bật, cành lá xơ xát. Trong nhà Mai, người đông nghịch. Mẹ dường như lúc này tỉnh táo hơn. Bà ngồi dậy nhìn Mai yếu ớt, chấm những giọt nước mắt mặn mặn của con gái. Tiếng bà đùng đục trong gió. Trước sau gì, mẹ cũng phải về với đất. Con xin mẹ đừng bỏ con tội nghiệp. Mai lắp bắp không thành lời. Con vào trong buồng lấy hộp gỗ ra cho mẹ. Đã đến lúc con cần phải biết sự thật rồi. Mẹ chậm rãi bật nắp hộp trước sự tò mò của mọi người. Vuốt đi vuốt lại quyển sổ bìa đen, đôi môi khô khóc trung trung. Bà trao lại cho Mai dặn dò. Khi nào mẹ ra đi, con hãy đọc lá thư và cuốn sổ này. Đó là bí mật
mà con đã cố công tìm kiếm bấy lâu. Mẹ quay sang bên ông Thắng, cầm bàn tay ông đặt lên vai Mai. Tiếng mẹ gấp gáp và lạc hẳn đi. Giờ em giao con gái lại cho anh hãy thay em và Hương chăm sóc cho con. Bàn tay mẹ lạnh dần. Hơi thở mẹ chập chờn, mẹ ra đi thật rồi. Mai con. Khi con đọc những dòng chữ này, mẹ đã không còn trên cõi đời này nữa. Mẹ có lỗi với con bởi đã giấu con rất nhiều điều mà đáng ra con phải biết từ rất lâu rồi. Mẹ muốn kể cho con nghe một chuyện có thật. Nghe xong con hãy hiểu và thông cảm cho mẹ con nhé. Ngày đó có 3 người bạn thân gắn bó với nhau như ruột thịt. Đó là Linh, Hương và Thắng. Con biết không, khi ấy đất nước mình đang trong thời đạn lửa, chiến tranh triền miên. Hàng triệu thanh niên theo tiếng gọi đất nước xung phong tham gia vào cuộc chiến. Linh, Hương, Thắng cũng không nằm ngoại lệ con à. Nhưng rồi khi Thắng và Linh bắt đầu nảy sinh tình cảm, thì cũng là lúc Thắng nhận lệnh hành quân vào chiến trường miền Nam. Một thời gian sau, Hương cũng xung phong đi tiếp tế lương thực cùng chiến tuyến đó. Còn lại một mình, Linh mòn mỏi trông ngóng 2 người bạn. Rồi ngày kia, Linh chết lặng người khi nghe tin báo cả doanh trại của Thắng và đoàn quân cứu tế đã bị giặc đột kích. Hầm sập, không còn một ai sống sót. Linh rơi vào tâm trạng tuyệt vọng. Tưởng chừng mọi hy vọng bị dập tắt, thì trong một buổi chiều nhá nhem, Hương với đứa con trong bụng lầm lũi trở về. Nỗi đau mất người yêu khiến Linh như điên như dại. Nhưng không còn cách nào khác, Linh đành nén lại, xoay sở cho bạn, mà không hề nửa lời hỏi cha đứa bé là ai. Cũng chẳng bao lâu, sau khi đứa bé ra đời, Hương đã ngã xuống trước họng súng kẻ thù để đổi lại cho Linh sự sống. Linh ôm đứa trẻ về quê trước sự xôn xao khinh thường của hàng xóm láng giềng. Nhiều lần Linh đã có ý định đem đứa trẻ cho người khác để tìm hạnh phúc riêng cho mình. Nhưng nhìn đứa trẻ, Linh lại không đành lòng, không muốn có tội với Hương, có lỗi với Thắng. Mai con. Chắc khi đọc đến đây, con đã đoán được 2 cô gái mẹ kể là ai rồi phải không? Phải, mẹ chính là Linh, chỉ là người nuôi con khôn lớn. Hương, người trong ảnh mẹ để trên bàn thờ mà bao lần con hỏi, mới thực là mẹ đẻ ra con. Còn người con trai ấy không ai khác là ông Thắng, đồng thời cũng chính là bố ruột của con đấy. Cách đây không lâu, mẹ tình cờ nghe tin bố con nhắn tìm mẹ và mẹ Hương trên đài. Khi nhận ra mẹ và biết mẹ đang nuôi con gái của Hương, cha con đã rất đau khổ lẫn vui mừng. Cha con thú nhận trong cái ngày bị giặc đột kích ấy đã ở chung một hầm với Hương. Tưởng mình sắp chết, mẹ con cầu xin cha con được một lần sống trong tình yêu để không hối tiếc trần gian nữa. Trước sự tha thiết và chân thành đó, cha con chỉ còn biết gật đầu. Nên chắc giờ đây mẹ con dưới lòng đất vẫn đang cất công đi tìm cha con mà không biết rằng ông ấy vẫn còn sống. Bao lần muốn nhận con, nhưng bản tính khí khái và cái nhìn không thiện cảm của con khiến ông không dám làm. Cha con bắt mẹ phải giấu kín bí mật này. Nhưng mẹ biết bệnh mình không sống được bao lâu nữa, cũng đã đến lúc con cần có cha bên cạnh thay mẹ. Con có trách mẹ trách cha, thì mẹ chỉ xin con hãy mở rộng tấm lòng mình với cha con mà thôi. Có như vậy mẹ và mẹ đẻ con ở bên kia mới mãn nguyện. Dù không còn được gặp con nữa, nhưng con hãy luôn nhớ rằng cả mẹ và mẹ đẻ con sẽ luôn bên con. Lúc nào mẹ cũng rất yêu con, Mai à. Mẹ của con. Ngoài trời cái nắng nồng nã ùa vào hất tung tấm rèm thờ. 2 bức ảnh, 2 người mẹ hiện ra. Họ cùng nhìn xuống đứa con gái của mình đang quỳ sụp dưới đất.
Bên cạnh là cuốn nhật ký và những trang thư bày kín. Ông Thắng và Tuấn khẽ nâng Mai dậy. Mai ngẩng mặt lên bàn thờ, tiếng cô vỡ òa xé vào khoảng không tĩnh lặng. Mẹ ơi,